Người đàn ông này chỉ liếc mắt một cái đã nhìn thấu vấn đề trong nghiên cứu bom chân không. Lúc này, vô số bậc thầy trong giới nghiên cứu khoa học đang dán mắt vào phía sau tấm kính thí nghiệm, chỉ để chờ cơ hội vả mặt cái tên thiếu niên không biết trời cao đất dày này. 198, 199, khi thời gian kích hoạt ngày càng đến gần, mọi người đều dán mắt vào viên đạn màu đỏ kia, vô cùng căng thẳng. Lúc này, Thượng quan Thiển tiến lại gần Tuyệt Đỉnh, giọng nhỏ lại hỏi, Tuyệt Đỉnh, rốt cuộc ngươi có mấy phần chắc chắn? Nếu như thất bại thì sẽ bị vả mặt thảm hại đấy. Tỷ lệ phối trộn nguyên liệu ta tính toán không có vấn đề, cho nên độ chắc chắn của ta là 10 phần. 3, 2, 1, đếm ngược kết thúc. Bên trong phòng kính, dự án thiên tài 379 bom chân không, ầm một tiếng nổ tung. Trong khoảnh khắc nổ tung, một lượng lớn khí mù màu xanh lục được giải phóng. Chỉ trong nháy mắt, khí mù màu xanh lục đã lấp đầy toàn bộ phòng kính. Căn phòng phát ra những tiếng rung động kịch liệt. Đó là do lũ châu chấu huyết luyện đang đập vào vách kính. Tất cả mọi người đều mở to mắt, không dám chớp, sợ bỏ lỡ bất kỳ chi tiết nào. 5 giây sau, phòng kính trở lại yên tĩnh. 10 giây sau, khí mù màu xanh lục tan biến. Khi mọi người nhìn rõ khung cảnh bên trong phòng kính, cả phòng thí nghiệm liền trở nên im lặng như tờ. Lúc này, trong phòng kính trống không, ngay cả xác của châu chấu huyết luyện cũng không còn sót lại. Tất cả đều đã bị khí mù màu xanh lục vừa rồi trung hòa và hòa tan. Trong khoảnh khắc, toàn bộ nhân viên nghiên cứu khoa học đều rơi vào trầm mặc, và sự trầm mặc này lại vang vọng như sấm bên tai. Thành công rồi. Lúc này, Phương Linh là người đầu tiên lên tiếng, giọng có chút hoảng hốt, lại có chút vui mừng, giọng điệu hết sức cẩn trọng. Vẻ mặt của Mạnh Trọng Quang xúc động, mừng đến phát khóc. Cái lưng còng đã nhiều năm của lão bỗng thẳng lên trong nháy mắt, giọng nói khàn khàn nhưng đầy uy lực. Ta tuyên bố, dự án thiên tài 379, bom chân không, lần thử nghiệm nghiên cứu thứ 9 đã thành công tốt đẹp. Lời vừa nói ra, phòng thí nghiệm ngay lập tức bùng nổ, tất cả mọi người đều vui mừng khôn xiết. Thượng quan Thiển khẽ nhếch môi cười, ánh mắt chăm chú nhìn Tuyệt Đỉnh đứng bên cạnh. Tuyệt Đỉnh lúc này vẫn bình tĩnh như thường, yên lặng đứng trong đám đông, lặng lẽ nhìn phòng kính, tựa như chuyện này chẳng liên quan gì đến mình. Ngay sau đó, Mạnh Trọng Quang xoay người, chặt chẽ nắm lấy tay Tuyệt Đỉnh. Tuyệt Đỉnh, không, tiên sinh Tuyệt Đỉnh, cảm ơn. Vô cùng cảm ơn. Mạnh lão, không cần khách khí, có thể giúp được, tôi cảm thấy rất vinh hạnh. Sự ra đời của bom chân không 379 này là để mưu phúc lợi cho toàn bộ dân chúng Long Quốc, phúc trạch thiên hạ, cũng coi như Tuyệt Đỉnh tích được công đức. Lúc này, Phương Linh đi đến bên cạnh Tuyệt Đỉnh, cúi người thật sâu, vẻ mặt đầy xấu hổ. Tiên sinh Tuyệt Đỉnh, ở đây tôi xin trịnh trọng nói một tiếng xin lỗi với ngài. Trước đây là tôi có mắt như mù, không nhận ra Thái Sơn. Ngay sau đó, tất cả các nhân viên nghiên cứu khoa học tham gia vào dự án bom chân không thiên tài 379 của Hoàng Khoa Viện đều đồng loạt bày tỏ sự kính trọng đối với Tuyệt Đỉnh. Họ đều lần lượt gửi đến lời cảm ơn chân thành. Của đúng là anh hùng xuất thiếu niên mà. Tuyệt Đỉnh tiên sinh, tôi không ngờ rằng tuổi của cậu còn chưa lớn bằng cháu trai tôi. Chỉ là liếc mắt một cái mà đã dễ dàng giải quyết vấn đề mà cả trăm người ở Hoàng Khoa Viện đã ngày đêm nghiên cứu suốt 3 năm ròng rã. Ngài như ăn si tan vậy, xin bái phục. Đều là nhờ có cậu đã chỉ ra vấn đề ở tỷ lệ phối trộn nguyên liệu cốt lõi, mới giúp chúng tôi có được thành quả lần này. Hành động này của Tuyệt Đỉnh có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với Hoàng Khoa Viện. Lúc này, Mạnh Trọng Quang nhìn Tuyệt Đỉnh, ánh mắt tràn đầy sự ngưỡng mộ như một fan bo với thần tượng. Viện trưởng, nếu như thí nghiệm đã thành công rồi, vậy thì tổ trưởng Phương của chúng ta chính thức phê duyệt. Dự án bom chân không 379 từ giờ sẽ chính thức bước vào giai đoạn sản xuất hàng loạt. Nghe được lời này, trong lòng Tuyệt Đỉnh vui mừng khôn xiết, cảm thấy thời cơ đã đến. Cậu vừa sa cằm, vừa cất tiếng nói, Mạnh lão, vậy còn chuyện về Hoa Ma Anh? Tuyệt Đỉnh tiên sinh, trời cũng không còn sớm nữa rồi. Ta mời ngươi và công chúa điện hạ đi ăn cơm trước. Còn chuyện Hoa Ma Anh, dễ nói thôi mà. Vậy nếu như tôi muốn cả khu trồng Hoa Ma Anh thì sao? Không vấn đề gì. Sự sảng khoái của Mạnh Trọng Quang lúc này hoàn toàn trái ngược với 2 tiếng trước đó. Lúc này, Tuyệt Đỉnh cười đùa trêu chọc Mạnh lão. Mạnh lão, khu trồng Hoa Ma Anh đó là bảo bối tâm can của ông mà. Ông cam tâm tình nguyện đem hết cho tôi sao? Tiên sinh Tuyệt Đỉnh, Hoa Ma Anh này chẳng là gì cả, ngươi mới là bảo bối của ta. Viện trưởng, ông đừng có như vậy chứ, tôi cảm thấy hơi sợ đấy. Nói rõ trước nha, tôi chỉ thích phụ nữ thôi. Ngươi hiểu lầm rồi, ý ta là tài hoa của ngươi trong lĩnh vực nghiên cứu y dược mới chính là bảo bối mà Hoàng Khoa Viện chúng ta đang cần. Lúc này, trong mắt Mạnh Trọng Quang ánh lên một tia tham lam, đó là sự tham lam của một kẻ khác cầu nhân tài. 10 phút sau, tại nhà ăn của Hoàng Khoa Viện, tiên sinh Tuyệt Đỉnh, cơm canh ở nhà ăn của chúng ta thế nào, có hợp khẩu vị của cậu không? Mê mâng, món sườn kho tàu này không tệ, nhưng vẫn kém món chị gái tôi là một chút. Ai cũng biết, đồ ăn trong nhà ăn Hoàng gia còn ngon hơn cả đồ ăn ở nhà hàng cao cấp. Nhà ăn của Hoàng Khoa Viện món ăn đa dạng, phong phú về chủng loại, khiến cho Tuyệt Đỉnh ăn không ngừng miệng. Tiên sinh Tuyệt Đỉnh, cậu cứ từ từ mà ăn, đừng có nghẹn, để tôi đi lấy cho cậu một bát canh. Lời vừa dứt, Mạnh Trọng Quang liền bước những bước chân không mấy nhanh nhẹn, đi lấy canh cho Tuyệt Đỉnh. Một lát sau, Mạnh Trọng Quang tay bưng bát canh gà, nhanh chóng đi đến. Canh gà tới rồi đây. Mạnh lão, ông là một bậc tiền bối đức cao vọng trọng, lại đi lấy canh cho một hậu bối, chẳng lẽ là có ý đồ khác? Công chúa của là công chúa, chút tâm tư nhỏ mọn của lão phu, người nhìn một cái là thấu suốt. Mạnh Trọng Quang của thật có tư tâm,
Ông ta chờ Tuyệt Đỉnh ăn no uống đủ rồi sẽ trực tiếp đi thẳng vào vấn đề. Tiên sinh Tuyệt Đỉnh, ta có một thỉnh cầu không quá đáng. Cứ nói đừng ngại. Ta với tư cách là viện trưởng, chính thức mời cậu vào làm việc tại Hoàng Khoa Viện, đảm nhiệm chức vụ hắc chức. Lúc này, trong ánh mắt của Mạnh Trọng Quang là sự kiên định, còn Tuyệt Đỉnh, trong lòng thì không hề có chút gợn sóng nào, vẻ mặt đầy vẻ nghi hoặc. Hắc chức là cái gì? Tuyệt Đỉnh thành công nghiên cứu ra bom chân không, viện trưởng triều đại ăn ngon uống tốt, chỉ để mời cậu ta vào làm tại Hoàng Khoa Viện. Hắc chức là cái gì? Tuyệt Đỉnh, cậu cũng thấy đó. Hoàng Khoa Viện trên dưới có rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học, có phải chỉ có Mạnh lão là mặc bộ đồ trắng với lớp lót đen bên trong không? Nghe Thượng quan Thiển nói vậy, Tuyệt Đỉnh liền nhìn thử về phía Mạnh Trọng Quang, sau đó lại nhớ lại Phương Linh mà mình đã gặp trước đó, cùng với các đồng nghiệp của cô, trên người họ đều mặc đồng phục trắng, chỉ có Mạnh Trọng Quang là khác biệt. Lớp lót bên trong của ông là màu đen. Công chúa, lẽ nào màu sắc quần áo cũng có ý nghĩa sao? Đương nhiên rồi, ở Hoàng Khoa Viện tổng cộng có 6 loại đồng phục với màu sắc khác nhau. Ngoài xanh lót xanh, ngoài xanh lót trắng, ngoài trắng lót trắng, ngoài trắng lót đen, ngoài đen lót đen và ngoài đen lót xanh. Lớp lót màu xanh là phổ biến nhất. Tất cả nhân viên đang làm việc ở Hoàng Khoa Viện đều mặc màu xanh. Áo khoác trắng, lớp lót trắng bên trong là màu mà chỉ những nhân viên nghiên cứu khoa học thiên tài mới có thể mặc. Còn áo khoác trắng lót đen, chỉ có Mạnh lão là viện trưởng mới được mặc thôi. Cho nên vị trí viện trưởng còn được gọi là bạch chức. Cuối cùng, bộ đồng phục đen, lớp lót đen, chỉ có tổng cố vấn của Hoàng Khoa Viện mới được mặc, gọi là hắc chức. Thì ra là vậy, hắc chức chính là vị trí tổng cố vấn của Hoàng Khoa Viện. Tiên sinh Tuyệt Đỉnh, không dám giấu gì, vị trí hắc chức của Hoàng Khoa Viện chúng ta đã bị bỏ trống 15 năm rồi. Vậy 15 năm trước, người giữ chức hắc chức của Hoàng Khoa Viện là ai? Cái tên Lâm Bắc Huyền, chắc hẳn cậu đã từng nghe qua rồi chứ. Lâm Bắc Huyền chính là người đứng đầu Huyền Cơ Khoa Kỹ. Đối với cái tên này, Tuyệt Đỉnh đã không còn lạ lẫm gì nữa. Lâm Bắc Huyền là người đầu tiên của Long Quốc sáng tạo ra ngự thú sư hệ cơ giới, tự nhiên cũng là ngự thú sư hệ cơ giới đầu tiên. 15 năm trước, Lâm Bắc Huyền còn trẻ tuổi, đảm nhiệm chức hắc chức, ông đã nghiên cứu ra vô số ngọc thú hệ cơ giới, cùng với các loại ma đạo khí, vũ khí sinh hóa cực kỳ sáng tạo, tài hoa hơn người. Không hề quá lời khi nói rằng vị thế của Hoàng Khoa Viện ở Long Quốc hiện tại, 2/3 công lao đều thuộc về người đàn ông đó. Thảo nào lúc tham quan đại sảnh tầng 1 của Hoàng Khoa Viện, ta thấy rất nhiều máy móc mang nhãn hiệu Huyền Cơ Khoa Kỹ, thú máy thằn lằn, thì ra Hoàng Khoa Viện chính là nơi khởi nguồn của Huyền Cơ Khoa Kỹ. À đúng rồi, Mạnh lão, vì sao tiền bối Lâm lại rời khỏi Hoàng Khoa Viện? Hiện tại ông ấy là một trong tứ phương ngự vương, phụ trách trấn thủ một trong tứ đại long mạch của Long Quốc, Đông Long mạch, Lâm Tuyết Sơn, nên tự nhiên không còn thời gian và sức lực đảm nhiệm hắc chức của Hoàng Khoa Viện. Long Quốc là một quốc gia văn minh rất coi trọng phong thủy khí vận. Từ sau khi tận thể giáng lâm, ma thú xâm nhập, khí hậu ở một số khu vực của Long Quốc thay đổi. Trong nước liền xuất hiện tứ đại long mạch: Xuân Long mạch, núi Nại Ưu Hoa, bốn mùa như xuân, phong cảnh như tranh; Hạ Long mạch, núi Nham Hồn, quanh năm nham thạch phun trào, nham thạch bao phủ mặt đất; Thu Long mạch, núi Tuyết Phong, năm này qua năm khác, khắp núi phủ đầy lá phong đỏ thẫm; Đông Long mạch, núi Lăng Tuyết, trời lạnh đất đóng băng, quanh năm tuyết phủ trắng xóa. Bốn ngọn núi long mạch này bảo vệ vận mệnh quốc gia của Long Quốc. Một khi bốn long mạch bị hủy, quốc vận sẽ suy tàn, ma khí sẽ tràn vào, tiến thẳng vào hoàng thành, gây ra đại họa cho cả nước. Trong một cuốn sử thi của Long Quốc đã từng ghi chép, Hạ Long mạch, núi Nham Hồn từng gặp phải một lần nguy cơ bị hủy diệt. Chỉ một long mạch bị cản trở, quốc khí trên toàn quốc liền đã hỗn loạn, linh lực của tất cả các ngự thú sư đều bị suy yếu. Sức mạnh của ma thú xâm nhập vào Long Quốc cũng đột nhiên tăng mạnh. May mắn là nữ đế Thượng Quan Lan đã kịp thời xuất hiện, bảo vệ được Hạ Long mạch, núi Nham Hồn. Từ đó về sau, Thượng Quan Lan mới thiết lập ra tứ phương ngự vương, mỗi một vị ngự vương phụ trách trấn thủ một long mạch. Lâm Bắc Huyền nhận lệnh trở thành ngự vương trấn thủ Đông Long mạch, núi Lăng Tuyết, được người đời tôn xưng là Linh Vương. Ba vị ngự vương còn lại lần lượt là U Vương, Diêm Vương và Huyết Vương. Thực lực của tứ phương ngự vương đều đạt tới đỉnh cao của ngự thú sư 9 sao. Còn ba vị đại tướng quân của Long Quốc, Lục Minh, Mộ Dung Cảnh và Bạch Vũ, dù cũng là ngự thú sư 9 sao, nhưng vẫn chưa chạm tới cảnh giới đỉnh phong. Nói tóm lại, trong phạm vi Long Quốc, tứ phương ngự vương cộng thêm 3 đại tướng quân Hải Lục không quân, chính là toàn bộ danh sách những người đạt tới ngự thú sư 9 sao, tổng cộng 7 người. Lúc này, Tuyệt Đỉnh lặng lẽ suy nghĩ trong lòng, sắp xếp lại một lần bảng xếp hạng sức mạnh của Long Quốc. Theo cách phân loại này, Ti đến không chính là cấp bậc của Thượng Quan Lan, cùng với thân phận bí ẩn của Hắc Long. Ti đến 1 là cấp bậc của quân sư Tạ Trung, ngự thú sư 10 sao, không giống người tốt, khó phân biệt trung gian. Ti đến 2 là cấp bậc của tứ phương ngự vương, ngự thú sư 9 sao đỉnh phong, có biết vài thông tin nhưng không nhiều. Ti đến 3 là cấp bậc của 3 đại tướng Hải Lục không quân, cũng là ngự thú sư 9 sao, mình từng giao đấu, cũng coi như khá quen thuộc, thậm chí trong đó còn có một vị là xuyên việt phụ, hình như mình còn bỏ sót một gạch ngang. Mình nhớ thủ lĩnh của tổ chức đế hồn, Đại tế Tư Hắc Danh, cũng ở cấp bậc 9 sao. Về cấp bậc của Đại tế Tư Hắc Danh, Tuyệt Đỉnh cũng chỉ là suy đoán, dù sao hiện tại cũng chỉ mới lấy được đế hồn lệnh trước thời hạn, vẫn chưa hiểu rõ về thủ lĩnh tổ chức, càng chưa từng gặp mặt vị Đại tế Tư Hắc Danh kia. Mà danh sách trong lòng Tuyệt Đỉnh cũng chỉ là tổng kết dựa trên những thông tin đã biết, không loại trừ khả năng vẫn còn cao thủ ẩn danh trong dân gian. Con đường của ngự thú sư vẫn còn dài và xa, còn cách cái ngai vàng đó đã còn một đoạn đường rất dài phải đi. Tuyệt Đỉnh, ngươi ngẩn người nãy giờ rồi đó, là đang nghĩ gì vậy? Đói quá,
Đương nhiên là đang nghĩ cách đi lấy đồ ăn ở đâu rồi. Không, không có gì. Ta chỉ là vừa nghĩ đến những nhân vật lớn như Lâm Bắc Huyền, bỗng nhiên thấy bản thân mình nhỏ bé làm sao, nên trong lòng sinh cảm khái thôi. Không, không, tiên sinh tuyệt đỉnh, cậu đừng tự ti, cậu chính là bảo bối của tôi mà. Hơn nữa, cậu vốn dĩ đã là người có tư chất hơn người. Ta rất xem trọng cậu, tương lai cậu nhất định có thể đạt đến cảnh giới ngự thú sư 9 sao. Mà cho dù không nói đến tương lai, chỉ nói đến hiện tại, tài hoa của cậu trong lĩnh vực y dược cũng không hề thua kém Lâm Bắc Huyền năm xưa. Lúc này, ánh mắt của Mạnh Trọng Quang vô cùng kiên định, ông rất chắc chắn Tuyệt đỉnh chính là người tài mà Hoàng Khoa Viện cần nhất, thậm chí là viện trưởng tương lai, có khả năng trở thành người đầu tiên trong lịch sử Hoàng Khoa Viện đảm nhiệm cả hai chức Hắc và Bạch. Tiên sinh Tuyệt đỉnh, cậu đồng ý với ta được không? Vào làm ở Hoàng Khoa Viện, đảm nhiệm chức Hắc chức. Từ sau khi Lâm Bắc Huyền rời khỏi Hoàng Khoa Viện, chúng ta rất cần một người đủ năng lực đảm nhiệm Hắc chức. Mà cậu, Tuyệt đỉnh, chính là người có thánh thể Hắc chức bẩm sinh,